Phương Người Dốc, hello anh em. Nay Phương sẽ nói về vấn đề mà bữa trước có vài anh em có cùng bàn với Phương là hỏi Phương là con heo nè, heo dầu nè, con heo nè với cái bố rồi nè thì có nên bảo dưỡng không? Thì Phương xin thưa là có nha. Đó, nếu mà xe ai thì không biết, chứ xe Phương là Phương thường là cuối năm đó, giống như là còn khoảng vài tháng nữa đó Tết rồi thì Phương canh trước Tết 1 tháng Phương sẽ đi Phương thay dầu, vệ sinh heo, thay ron đồ các kiểu, mấy cái phốt rồi đó ở trong đó, thay ron rồi đó thì rồi thay luôn cả cái bố luôn, bố thắng luôn đó, thay luôn bố thắng, thay châm dầu đồ lại thì họ sẽ mở cái này ra là hết của mình nè đó, họ sẽ mở cái này ra, họ châm dầu đồ lại cho mình. Và đây nữa thì Phương bấy nhiêu thôi, thì Phương là vẫn xài heo zin. Nên là công việc vệ sinh heo này thì do Phương không có tự tin Phương canh cái dầu đó, không có có biết rồi nhưng mà chưa tự tin canh, thì để mai mốt để có dịp thì cũng sẽ dọc chơi, nhưng mà hiện tại thì chưa đó. Này nè ha, thì họ sẽ mở ra, họ sẽ vệ sinh mấy cái vít trong đó đó, cái cốt họ phải làm lại cho mình, thay hết. Thì bữa thay dầu rồi đây nè đó, dầu trong này sẽ làm dầu đồ lại, thay luôn bố đó, bố trước bố sau đang nói ha, bố trước nè, bố sau, thay dầu, vệ sinh đồ các kiểu. Thì nó gói gọn là nó nằm ở khoảng thay bố đồ hết luôn. Thì được trước Phương nhớ là Phương làm như là 1.1 triệu 2 gì đó, Phương nhớ không làm thì 1.1 triệu 2 gì đó đó. Thì cứ đó, thì mấy khi xưa á thì Phương cũng không để ý tới vấn đề này, nhưng mà sau này chạy á, thì có vẻ là tháng nó Phương thấy nó hết mượt rồi, nên là năm ngoái thì Phương có làm, năm nay làm thì chạy tới năm nay là vẫn rất ok ha. Thì năm nay là để Phương đang đỡ về để tháng sau là bắt đầu là Phương đi qua cái anh đó Phương làm tiếp đó. Thì việc làm này rất ổn đó. Thì đi là cái đĩa của mình này các bạn, đĩa Phương cũng thay lâu lắm rồi nè mà nó vẫn còn ngon nè, để đĩa lô thôi đó ha, chứ không phải zin gì. Zin thì không xài được cái bát zin này đâu. Zin là phải nếm một đĩa này nè, uống cà phê mà zin nhá, thiệt á, hàng thiệt á đó ha, cà phê hàng thiệt á thì phải chế lại cái bát mới gắn được con heo này, nên là Phương mua hàng lô thôi đó ha. Đĩa sau thì của Sơn Quận Nhất này, cái logo của ổng cũng còn đây rồi, trước mất rồi ta, logo Sơn Quận Nhất cũng còn cái đầu, nó nằm ở đâu á này nó ha, nó ra phân gì đó. Thì ổng cái này nè là của Sơn Quận Nhất, còn lần trước là của Ra Phê giả đó vậy ha. Thì để trả lời câu hỏi đó thì các bạn cũng thấy rồi ha, thì theo Phương này cứ thay để chạy thắng rồi cho nó im đó, không lành ha đó, thắng nhẹ nhàng im đây đó, bớt rồi nhẹ ngon lành liền ha. Tại cái tay cầm này thì tùy theo mình thích này, mình có thể kêu cái lúc mà mấy anh làm á, có nhiều bạn thì thích nó bóp xịt vô trong này luôn, còn Phương thì Phương bóp vậy là vừa rồi ha. Có nhiều bạn thì thích bóp xịt vô cho nó, mấy bạn kêu là bóp như vậy á thì nó mới an toàn. Phương cũng không biết, nhưng mà Phương cũng do là cũng ít thắng tay, có gì theo chứ Phương cũng thắng chân cũng nhiều, nên là Phương thấy vậy là cũng ổn hết rồi. Rồi video của Phương cũng chia sẻ về cái việc có nên vệ sinh, có nên bảo dưỡng con heo dầu này không, thì trả lời câu đó thì đã có trong video. Thì nếu mà anh em nào mà cảm thấy thích á thì
nếu mà không biết chỗ á, để cần chỗ uy tín để làm á, thì comment bên dưới, Phương sẽ chỉ chỗ cho làm nha. Rồi, cảm ơn mọi người rất nhiều. Nếu mà mọi người cảm thấy thích, hãy cho Vương một lượt đăng ký kênh, ủng hộ Phương kênh Vương nha. Rồi, bye bye, tạm biệt mọi người.